thiếu được các bạn ạ. Bộ cân bằng ắc quy này sẽ giúp cho ắc quy của bạn là luôn luôn giữ ở mức ổn định, tức là giữ ở mức điện áp của tất cả các bình đều bằng nhau. Đây chính là bộ cân bằng ắc quy cho bạn xem này. Đây là hai bộ. Bộ này gốc của nó hello nhá, xin chào bạn. Rồi rất vui bạn quay trở về kênh sao rẻ thì.com. Đây hôm nay chuẩn bị gửi đi cho anh cái anh gì quên mất, anh ở Huế. Bộ này gọi là bộ cân bằng ắc quy bạn ạ. Thứ mai mình sẽ có một bài chia sẻ bạn về bộ cân bằng ắc quy nhá. Bởi vì bộ này nhiều bạn hỏi về bộ cân bằng ắc quy rồi. Hôm trước thì có giới thiệu các bạn bộ khử sunfat thế hệ mới, version mới nhất hiện nay luôn, thế hệ mới nâng cấp rất nhiều tính năng và có nhiều cải tiến mới. Thì hôm nay lại chia sẻ tiếp về cái bộ cân bằng ắc quy rồi cho bạn xem. Tức là nếu các bạn đã dùng ắc quy nhá, mà từ 2 bình trở lên ấy, thì cái việc mà sử dụng cái bộ khử sunfat này cùng với cái bộ cân bằng ắc quy là không thể thiếu được các bạn ạ. Bộ cân bằng ắc quy này sẽ giúp cho ắc quy của bạn là luôn luôn giữ ở mức ổn định, tức là giữ ở mức điện áp của tất cả các bình đều bằng nhau. Đây chính là bộ cân bằng ắc quy cho bạn xem này. Đây là hai bộ. Bộ này gốc của nó sẽ không có màn hình này, mà đây là mình độ thêm màn hình, 4 màn hình báo 4 bình, 1 2 3 4, 1 2 3 4 và 4 bình cho bạn xem. Bộ này chạy thì phê luôn, bạn không phải nghĩ rồi. Những bạn nào mà dùng bình ắc quy đều sẽ biết bộ này. Đây, hai bộ. Sản phẩm gốc sẽ không có màn hình các bạn nhé. Đã cho bạn xem. Đây là hướng dẫn cách đấu nối luôn này, bởi vì anh ấy có hỏi cách đấu nối, mình sẽ cho bạn xem cách đấu nối bình lắp giữa các bình ắc quy với nhau. Đây là battery equalizer, không nói gì rồi. Nhưng mà riêng bản nâng cấp dùng phê nhiều nha. Các bạn đã mua phải mua bản nâng cấp luôn. Hiện tại bây giờ mình đang phân phối ở kênh sao rẻ.com ấy là bản nâng cấp bạn nhé. Bản nâng cấp của bộ sạc bộ cân bằng ắc quy này. Đây cho bạn xem cách đấu nối đây. Nó có mấy mẫu cơ. Đây cho bạn xem. Cách đấu thì không thể đơn giản hơn được rồi. Bởi vì anh này anh ở Huế, các bạn là phải hướng dẫn anh cách đấu, chứ nếu không anh ấy không biết cách dùng. Thì mình chia sẻ luôn đây cách dùng. Đây. Hai bộ nha, cách đấu siêu đơn giản luôn. Bóc cho bạn xem này. Ở đây nó có 1 giây, 2 giây, 3 giây, 4 giây, 5 giây. 5 giây đúng không? Thì sẽ như thế này. Dây đen là sẽ vào cọc âm của cái bình này. Cọc âm này đây, cho bạn xem rồi. Dây đen vào cọc âm này. Đen cọc âm. Bộ này trước khi đấu là khuyến cáo là các bạn lên rút cái rắc ở trước nhé. Chứ đừng nên cắm vào cả, chẳng may mà cắm nhầm cái nó bốc khói ấy, thì phiền lắm. Thì bạn rút cái rắc ra này, cái rắc này này. Rút ra trước này. Cái dây trắng này vào cọc 12V, chính là cọc này. Đấy. Đây là của bình 1 nhé. Cái cọc trắng này này, cái cọc này nó lại sẽ nối tiếp sang cái cọc âm của bình tiếp theo nằm bên này. Từ bình tiếp theo nằm bên này. Thì là cái cọc này sẽ nối tiếp sang là cọc trừ luôn. Thì là nối tiếp sang thì bắt đầu sẽ dùng cả dây xanh đấy. Dây xanh sẽ là để nối cái cọc bên này, cọc bên cạnh như thế này. Đấy, rồi tiếp tục đến dây xanh lá và dây vàng, dây đỏ. Đây là của bộ 72V, còn các bạn lắp bộ 48 thì nó đến dây vàng là dây này. 48 nó đến dây vàng dây này. Thì là dây 48 chính là dây này. Dây cuối nó sẽ ra đầu cộng. Cách lắp chỉ đơn giản như vậy thôi. Chả gì chia sẻ. Bởi vì nhiều anh cứ hỏi là cái cách lắp có dễ không, thì mình chia sẻ luôn là lắp cực kỳ dễ. Đây, cắm vô nó chạy. Báo luôn. Các bạn anh có hỏi thêm là thích cắm vào làm sao để biết nó chạy. Bấm nút run là nó chạy. Đấy, nó sẽ chạy, nó sẽ báo điện áp của từng bình này. Nhưng mà với tình trạng hiện nay thì khả năng không ổn các bạn ạ. Đang mà báo lỗi. Bộ này đang bị báo lỗi bởi vì ở đây hiện tại của mình nó chỉ mới có một bình thôi các bạn ạ. Và cái dây này là chú ý không được để chập vào nhau nhá. Nếu vừa để chập vào nhau là nó báo lỗi luôn đấy. Thật, các bạn phải dùng cẩn thận bộ này nhé. Cái 3 cái dây này này, đây mình sẽ tách ra, bởi vì lúc ấy mình test cho các bạn xem mà. Thực ra mình để nó không cẩn thận lắm, bây giờ phải để tách ra nhé, như thế này. Để riêng ra. Đừng để chập vào nhau. Cắm vào nhau nhé. Đấy. Đây. Run. Tất cả bình đều chạy nhá. Đây. Báo lỗi. Đây, tất cả bình đều chạy luôn này. Nó sẽ báo dung lượng từ mình lên này. Ở đây có một bình thôi các bạn ạ. Có mỗi bình này. Bình trắng là dây ngoài cùng, chính là bình dưới này. Còn là 2, 3 bình trên là không có nhá. Nó đang, tức là bộ này nó tự động nó sẽ xả ra cho 3 cái bình này, 1, 2, 3 này, để cho nó cân bằng nhau.
Và nó báo là hiện tại bây giờ 3 bình kia chưa có cái gì cả. Đây. Set này, nhiều chế độ lắm, nhưng mà mình chỉ, tức là nhiều chế độ nhưng mình chỉ nhớ mỗi chế độ đơn giản nhất là cắm vào bấm nút run thế là xong, chả có phải xem cái gì cả. Tự động nó sẽ dò áp của bình và nó sẽ cân bằng cho bạn để chạy luôn thế thôi, không phải xem nhiều nút làm cái gì cả. Nút nó nhiều thật nhưng mà chủ yếu là cái chế độ chính thôi, phải xem là chạy có như vậy thôi. Đấy, thử tiếp bộ này nhé, 2 bộ chuẩn bị gửi đi. Lúc ấy là mình cắm chập vào nhau, mình còn đang sợ nó lỗ một bộ này. Đây, chờ chút nữa, run. Mèo bộ trên cùng không chạy, coi rồi sao đi ta, có báo thông nhưng mà không chạy bộ trên cùng. Chờ một chút nhá, đang bị lỗ bộ trên cùng không chạy này bạn ạ. Lắc con này khoai phết, đùa đâu. Đây, trên cùng là cái bộ này đang không chạy. Nó không chạy một cái là sửa rất là phức tạp, bởi vì đóng thành khuôn luôn. Đây, nó sẽ báo đi em từng mình luôn này. Cả chút đang bị dính một bộ rồi. Thôi rồi, dính này sửa rất là mất thời gian. Đây này, phải báo đủ như này thì là mới hoạt động bạn nhé. Méo bộ này nó bị sao nhỉ, nó không chạy bộ trên cùng luôn này. Lỗ trên cùng à. Đây mình sẽ cho bạn xem cái bộ mà nhà mình đang sử dụng nhé. Đây chính là bộ này. Đấy. Nhưng bạn nào mà xem cái bộ này nhiều chắc biết rồi, không phải giới thiệu nhiều. Đây là bộ hòa lưới điện, thì nó có 2 bộ, một bộ là không bám tải là bộ này. Bên này một bộ bám tải các bạn ạ. Đấy, thì 2 cái bộ này bạn sẽ nhìn thấy có điểm, tức là cái bộ bám tải này sẽ phải có ắc quy, chính là ắc quy dưới này. Đấy, 2 bình mình lắp ở đây. 2 bình lắp ở đây, thì ở đây nó nguyên tắc có chạy như này là có 2 bình lắp ở đây đúng không? Thì ở trên còn 1 bình nữa, thì 3 bình này lắp nối tiếp với nhau thì mình dùng bộ cân bằng ắc quy chính là bộ này. Đấy, 1 2 3 bình. 3 bộ cân bằng. Từ 3 bộ này chạy mình dùng bộ cân bằng ắc quy chính là bộ này. Gắn vào thì để cho điện áp của 3 cái bình này lúc nào cũng bằng nhau. Đây này, 13 này, 13.1 này, 13.0 này. Mặc dù bộ này sạc xả là khác nhau hoàn toàn nhé, nhưng mà cái bộ này tự động nó sẽ cân bằng lại. Đấy, nguyên tắc chạy nó như vậy, dùng phê lắm bạn ạ. Có bộ này dùng tiện lắm, chính là bộ cân bằng ắc quy cho bạn xem. Đấy, 13.0, 13.1, 13.0. Bên ra có một bộ đấy cao hơn các bạn nhìn này, nó đẩy về 13.0 này. Tức là bộ này hoạt động lúc nào nó cũng dựa trên nguyên tắc là để cho 3 bình điện áp bằng nhau. Còn cái dòng ở trong thì mình không biết. Đấy, bởi vì dòng thì có thể là một bộ thì còn nhiều. Tức là cái A này, bộ này 100A đúng không? Bộ này 200. Bộ dưới 200 nhưng mà đảm bảo là 3 bộ chạy chung với nhau được hết. Đấy, cực kỳ hay và tiện. Để cho bạn xem.